Khu vườn xanh xin mến chào các bạn. Trầu bà trồng thủy sinh chắc hẳn có nhiều bạn đã biết rồi. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một cách trồng trầu bà ngọc thủy đặc biệt hơn. Mời các bạn cùng xem 3 cách trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh xanh tốt quanh năm nhé. Mời các bạn cùng xem với mình nè. Đây là chậu trầu bà ngọc thủy mình trồng được 2 tháng nè các bạn. Các bạn nhìn đi, rễ cây phát triển rất là nhiều và nó bám vào cái giá thể mà mình cắm trầu bà ngọc thủy vào đó. Đố các bạn biết đó là giá thể gì? Ở các clip trước đây thì mình có giới thiệu với các bạn cách trồng trầu bà thủy sinh. Có thể là chúng ta trồng bằng nước đơn thuần, hoặc là trồng thủy sinh trầu bà kết hợp với sỏi lọc nước, hoặc là hạt đất sét nung. Còn ở trong clip này, mình sẽ chia sẻ với các bạn 3 cách trồng trầu bà ngọc thủy với một cách hoàn toàn mới mà mình thấy cây thích hợp và phát triển rất là tốt. Và cũng ở trong clip này, mình chia sẻ cách pha dung dịch để trồng thủy sinh cây trầu bà ngọc thủy giúp cây mau xanh tốt. Mời các bạn cùng theo dõi nha. Ở cách đầu tiên, mình sẽ chọn những cành trầu bà ngọc thủy tương đối dài. Sau đó mình cắt bớt 1-2 lá ở dưới gốc. Mình cắt bớt lá ở dưới gốc, thứ nhất là giúp khi mình cắm cành xuống được dễ dàng. Thứ hai là cây sẽ tập trung nuôi những lá non ở phía trên mà không tốn quá nhiều dinh dưỡng cho những chiếc lá già ở phía dưới. Và như vậy thì sẽ giúp cho cành nhanh phát triển, nhanh bắt rễ và nhanh có lá non mới. Các bạn có biết không, ngoài cái tên trầu bà ngọc thủy thì người ta còn gọi cây trầu bà này với các tên gọi khác như trầu bà cẩm thạch, trầu bà sữa, hay còn gọi một cái tên đặc biệt nữa đó là trầu bà nữ hoàng tuyết. Mình thấy cái tên trầu bà nữ hoàng tuyết khá là hợp với loài cây này đó các bạn. Bởi vì cây có màu sắc lá rất là đẹp, với sự kết hợp của mảng màu xanh ngọc cùng màu trắng kem, tạo nên những chiếc lá vô cùng đặc biệt và đẹp mắt. Và cái điều bí mật mình muốn bật mí ở đầu clip cho các bạn, đó là mình sử dụng vật liệu xốp cắm hoa để trồng cây trầu bà ngọc thủy. Mình dùng nửa miếng xốp cắm hoa và mình đo lên bề mặt chậu. Sau đó mình cắt cái chiều dày của miếng xốp chia làm 3. Và mình sẽ tỉa gọn gàng để miếng xốp cắm hoa nó vừa với cái mặt chậu nha các bạn. Cái xốp này nó rất là mềm nên bạn chỉ cần cắt nhẹ là nó đã đứt ra rồi. Chúng ta sẽ tỉa lại để cho cái phần ở phía dưới nó nhỏ hơn cái phần ở phía trên một chút, để phần phía dưới của miếng xốp nó lọt vào trong cái miệng của cái bình nhé các bạn. Mình cắt tỉa một chút là chúng ta sẽ được một cái miếng xốp nó vừa vặn với cái miệng bình như vậy. Mình ấn xuống để làm sao cái phần mặt dưới của miếng xốp nó nằm gọn ở trong cái miệng chậu. Tiếp theo, mình dùng nhánh cây tròn để tạo những cái lỗ trên bề mặt của miếng xốp cắm hoa. Cái đường kính của các lỗ trên miếng xốp cắm hoa nó lớn hơn cái đường kính của cái cành trầu bà ngọc thủy một chút nhé các bạn. Miếng xốp cắm hoa này nó có đặc tính rất là mềm và hút nước, nên sẽ giữ cho gốc cây luôn ẩm, giúp cho cái cây nó nhanh bám rễ và nhanh phát triển đó các bạn. Sau khi mình đã tạo xong những cái lỗ trên miếng xốp, mình sẽ mang miếng xốp đem đi ngâm trong nước. Thứ nhất là để cho miếng xốp hút nước, thứ hai là rửa sạch bụi bẩn trên miếng xốp. Miếng xốp nó hút nước nặng như vậy là được rồi nè các bạn. Mình để miếng xốp qua một bên và bây giờ mình đi pha nước dung dịch để trồng cây trầu bà ngọc thủy thủy sinh nhé. Mình cho nước vào đầy chậu và cái dung dịch mình pha vào trong nước để trồng cây thủy sinh mà mình thấy rất là tốt, mà không cần phải mua thêm dung dịch thủy sinh chuyên biệt, đó là vitamin B1. Mình pha theo liều lượng là khoảng nửa lít nước cho 3 giọt vitamin B1 và sau đó chúng ta hòa tan vitamin B1 vào trong nước. Vitamin B1 có tác động tích cực với rễ, giúp rễ cây nhanh phát triển và sinh trưởng, nhất là đối với những cây mới được đưa vào chậu, mới thay giá thể và cây trồng thủy canh. Và tiếp theo mình sẽ ghim những cái cành trầu bà ngọc thủy vào trong cái giá thể là xốp cắm hoa. Mình nhẹ nhàng ghim những cành trầu bà ngọc thủy vào trong xốp cắm hoa, sao cho cái phần gốc nó nằm sâu vào trong cái phần xốp cắm hoa. Xốp cắm hoa thì mềm, đó là cái nơi để giúp cho rễ nó bám chặt và nó phát triển. Và trong nước thì chúng ta có thêm vitamin B1. Nó sẽ kích thích giúp cây nhanh mọc rễ mới, tăng cường sản sinh chất diệp lục, trao đổi chất dinh dưỡng cho cây khỏe mạnh, lá cây xanh dày đẹp và bóng hơn. Ngoài ra thì vitamin B1 nó còn có tác dụng có khả năng giải độc, tăng trưởng cho cây trồng. Khi mình chia sẻ các clip trồng cây thủy sinh lên kênh của mình thì có rất là nhiều bạn đặt câu hỏi làm sao để cây trồng thủy sinh được sinh trưởng và phát triển tốt, bền cây, ít bị úng thối. Thì thật sự trồng cây thủy sinh cũng rất là đơn giản và rất là dễ thôi. Chúng ta cần lưu ý một điều thôi các bạn.
Thứ nhất là khi mới trồng, mình đặt cây ở nơi bóng râm, những nơi mà có ánh nắng gián tiếp xuyên qua giống như là bệ cửa sổ hoặc ở dưới mái hiên nhà. Mình tuyệt đối không nên đặt chậu cây ở nơi có ánh nắng trực tiếp. Và ở cách thứ hai, mình sẽ trồng chậu trầu bà ngọc thủy thủy sinh bằng những cái mắt lá nhỏ như thế này. Mình sẽ chọn những cành trầu bà ngọc thủy dài để mình có nhiều mắt lá. Mình cắt rời ra từng lá như vậy, mỗi khúc là một mắt lá. Ở cách thứ hai này, mình sẽ tái chế ly nhựa để trồng chậu trầu bà ngọc thủy. Và mình cũng dùng xốp cắm hoa để làm giá thể trồng chậu trầu bà ngọc thủy thủy sinh này. Mình cũng dùng miếng xốp cắm hoa để đo kích thước cái miệng ly. Sau đó mình cũng chia miếng xốp ra làm 3 phần. Rồi mình cũng tiếp tục cắt cái phần miếng xốp làm sao cho cái phần miếng xốp nó vừa khít với cái miệng ly nhé các bạn. Mình đặt miếng xốp lên miệng ly và ấn nhẹ để lấy dấu. Sau đó mình cắt theo vòng tròn của cái dấu lúc nãy mình đã lấy. Mình tỉa lại miếng xốp, phần tiếp xúc với mặt ly nó nhỏ hơn ở cái phần ở phía bên trên nhé các bạn. Sao cho khoảng 1/3 phần miếng xốp phía dưới nó nằm lọt vào trong miệng ly. Tiếp theo mình cũng mang miếng xốp đi đục lỗ tròn. Đục lỗ xong, mình cũng mang miếng xốp đi ngâm trong nước để cho miếng xốp nó ngậm nước. Đồng thời cũng rửa sạch hết bụi bẩn trong miếng xốp. Tiếp theo mình sẽ cho nước sạch vào ly và hòa tan 3 giọt vitamin B1 vào trong nước. Khi mới trồng cây, vitamin B1 có trong nước sẽ giúp cho cây nhanh phát triển và nhanh mọc rễ. Mình đặt miếng xốp lên mặt ly và mình cắm từng khúc lá trầu bà ngọc thủy lên những cái lỗ mình đã tạo lúc nãy. Với hai cách trồng khác nhau, ở cách thứ nhất, mình trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh bằng những cái nhánh dài. Còn ở cách thứ hai này, mình trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh bằng từng đoạn mắt lá. Mình cắm cái khúc trầu bà sao cho cái phần mắt lá nó nằm tiếp giáp với cái mặt miếng xốp nha các bạn. Thứ nhất là để cố định cái nhánh trầu bà. Thứ hai nữa là phần rễ mới và chồi non sẽ mọc ra từ mắt lá. Và ở cách thứ ba này, mình sẽ lấy một cái tô trong xóng chén của nhà mình để mình trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh nha các bạn. Mình cũng trồng tương tự như ở cách thứ hai, mình cũng cắt xốp, đục lỗ, làm ướt xốp và cho thêm vài giọt vitamin B1 vào trong nước ở trong tô. Với cái cách trồng cây ở cái phương pháp thứ nhất là mình dùng từng nhánh dài của trầu bà ngọc thủy, so với các phương pháp thứ hai và thứ ba là mình trồng từng đoạn mắt lá, thì chúng ta sẽ cùng quan sát ở tiếp theo sau đây xem cây nó phát triển như thế nào và phương pháp nào tối ưu hơn nhé các bạn. Và mình cùng quan sát những chậu cây sau 7 ngày trồng. Trên những cái mắt lá nó đã mọc lên những cái chồi non mới nhỏ nhỏ xinh xinh này các bạn. Các bạn lưu ý là chúng ta chăm nước mỗi ngày khi nước trong chậu nó bốc hơi. Và chúng ta sẽ đặt những cái chậu cây này ở nơi râm mát có ánh nắng gián tiếp thì cây nó mới nhanh phát triển nha. Và cái chậu ở phương pháp thứ nhất mình đã thấy mọc lút phúng những cái rễ non. Vì miếng xốp nó rất là mềm và lúc nào cũng ngậm nước nên rễ cây mọc rất là tốt và nó sẽ xuyên qua bám vào miếng xốp luôn đó các bạn. Khi mới trồng những cái chậu cây thủy sinh thì bạn nên đặt chậu cây nơi có ánh nắng nhẹ như thế này nè. Rồi khi nào mà cây nó phát triển tốt, có nhiều rễ rồi á, thì mình mới đem cây vào để chưng ở trong cái nơi mà mình yêu thích nha các bạn. Còn ở cái chậu ly tái chế này thì mình cũng thấy trên mỗi nách lá đều nhú những cái chồi non nhỏ nhỏ xinh xinh nè các bạn. Mỗi buổi sáng mình sẽ chăm nước bù vào bởi vì nước nó bị bốc hơi bớt đó các bạn. Và khoảng 1 tuần mình sẽ thay nước và sẽ chăm thêm cái vitamin B1 vào. Và mình cùng quan sát những chậu cây sau 20 ngày trồng. Sau 20 ngày trồng, những chồi non ở trên nách lá nó đã hình thành những chiếc lá non mới. Những cái chồi non này cũng khá là cao lớn rồi đó các bạn. Đây các bạn nhìn xem, những cái rễ non mới nó mọc xuyên qua miếng xốp luôn nè. Còn những cái chồi non á, thì những cái lá nó cũng lớn rồi đó các bạn. Mình quan sát thấy ở hai chậu trồng bằng nhánh từng mắt lá thì tốc độ phát triển của rễ và các chồi non là tương đối như nhau. Bây giờ mình cùng quan sát và so sánh hai phương pháp trồng giữa phương pháp trồng trầu bà ngọc thủy bằng cành dài so với trồng trầu bà ngọc thủy bằng cành ngắn từng mắt lá. Wow, với cái cách trồng bằng nhánh dài thì mình thấy cây nó phát triển nhanh hơn nhé các bạn. Rễ nó cũng mọc dài hơn và nhiều hơn nữa. Rễ cây rất là dài luôn, nó mọc xuyên qua miếng xốp. Còn những cái thân cây thì nó mọc lên lá mới nha các bạn. Lá mới rất là xanh tốt, dày, lá rất dày và bóng mượt. Trong khoảng thời gian 20 ngày thì mình vẫn để cây ở nơi có ánh nắng gián tiếp nha các bạn. Mỗi buổi sáng đều có nắng chiếu xuyên qua hết á, thì cây nó mới nhanh phát triển. Và chúng ta cùng quan sát những chậu cây trầu bà ngọc thủy trồng thủy sinh sau 2 tháng trồng nhé.
Các bạn có thấy không, những chậu cây trầu bà ngọc thủy trồng thủy sinh sau 2 tháng rất là xanh tốt và sum xuê. Lúc này thì các bạn có thể đem những chậu cây này để trang trí trong không gian sống hoặc là trên bàn làm việc của mình được rồi đó. Mình xin nhắc lại một số lưu ý về cách chăm sóc cây thủy sinh để bàn để cây luôn xanh tốt và bền cây. Thứ nhất là chúng ta nên chăm nước sạch, bổ sung cho chậu mỗi ngày nếu nước trong chậu bị bốc hơi cạn đi bớt. Thứ hai là mình sẽ thay nước mới sau 1 tuần hoặc là khi nước dơ. Khi thay nước thì các bạn nhớ rửa sạch chậu, rửa sạch và loại bỏ hết hoàn toàn bụi bẩn cũng như rong rêu đóng trong chậu. Và các bạn nhớ là khi thay nước mới chúng ta cũng thêm vài giọt vitamin B1 hoặc là dung dịch thủy sinh vào trong nước nhé. Và điều thứ ba cũng khá là quan trọng, các bạn đừng bỏ qua bước này nếu muốn cây trồng thủy sinh của mình xanh tốt quanh năm mà không có bị lụi tàn nhanh chóng. Đó là mỗi tuần bạn nên đem cây ra ngoài phơi nắng tầm 1 đến 2 lần, mỗi lần từ 2 đến 4 giờ, tốt nhất là buổi sáng đến trưa để giúp cây phát triển cứng cáp hơn. Lưu ý là mình đừng để cây nơi có ánh nắng trực tiếp nhé, mình chỉ để cây nơi ánh nắng gián tiếp thôi. Và bây giờ chúng ta cùng quan sát sự phát triển của những chậu trầu bà ngọc thủy trồng thủy sinh sau 2 tháng. Đây các bạn, cái chậu trồng bằng những cái mắt lá nhỏ cũng phát triển rất là tốt luôn rồi nè. Cả hai chậu thì rễ của cây mọc ra rất là dài, xuyên qua và bám vào cái miếng xốp. Và cái phần đọt non, chồi non ở phía trên cũng cao lên và mọc rất là nhiều lá xum xuê luôn. Còn với cái chậu mình trồng bằng những cái cành dài thì cây phát triển khỏe hơn nữa, rễ nó dài thêm, những cái rễ thì nó bám rất là nhiều vào trong cái miếng xốp, những cái cành nó vươn dài thêm ra và lá cây nó cũng xanh tốt bóng mượt nữa các bạn. Như vậy thì chúng ta rút ra được một kết luận là dù trồng bằng cành dài hay là trồng bằng từng khúc mắt lá thì cây trầu bà ngọc thủy cũng rất thích hợp để trồng thủy sinh. Tuy nhiên thì khi trồng bằng những cái khúc mắt lá, cây sẽ phát triển chậm hơn một chút so với trồng bằng những cái đoạn cành dài. Và sau khi mình trồng cây trầu bà nói chung và cây trầu bà ngọc thủy thủy sinh nói riêng thì mình rút ra được một kinh nghiệm nữa là các bạn biết không, khi mà mình trồng những cái cây, mình dăm những cái cây này vào trong nước và khi nó phát triển có rễ rồi thì chúng ta sẽ mang dăm vào đất thì cây nó phát triển rất là nhanh hơn nhiều so với mình cắt nhánh và mình trồng thẳng vào đất mà không dăm qua nước đó các bạn. Hiện nay thì giá trầu bà ngọc thủy giống ở trên thị trường cũng khá là cao. Mình thấy trên Shopee một cái nhánh nhỏ mà mình trồng trong cái chậu bình trà như vậy thì người ta bán khoảng 20.000. Nên các bạn có thể áp dụng phương pháp trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh. Khi cây đã có rễ rồi thì chúng ta mang trồng vào trong đất. Thứ nhất là cây nó sẽ sống 100%, thứ hai là cây nó sẽ nhanh phát triển hơn. Và với cái cách trồng trầu bà ngọc thủy thủy sinh với cái giá thể đệm là miếng xốp cắm hoa, mình thấy cây nó phát triển rất là tốt, ổn định và bền cây nữa. Các bạn nhớ trồng thử nha, và cũng có thể áp dụng cái phương pháp này cho các loại cây trồng thủy sinh khác nữa đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video clip của mình. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe. Còn bây giờ mình xin tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Nếu các bạn có gì chưa rõ, cứ để lại bình luận bên dưới mình chia sẻ thêm nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.